Chào các bạn nhé. Mình có cái đèn bắt muỗi này các bạn này. Nó bị hiện tượng là đèn thì vẫn sáng nha các bạn. Đó, đèn thì vẫn sáng nhưng mà không bắt được muỗi, không có nổ nữa nha các bạn. Đó, thì giờ mình sẽ thử nhé. Này các bạn thấy này, nó không có đánh lửa nữa này. Không có hiện tượng gì luôn nha các bạn. Đó, thì với cái trường hợp bệnh như thế này, mình sẽ cần phải tháo kiểm tra nha các bạn. Thì sửa cái này cũng khá đơn giản thôi. Nhưng mà có điều là cái nếu mà nó bị đúng ở cái chạm ở hai cái đường này nó cũng không nổ được nha các bạn. Thì cái phần đáy này các bạn cứ tháo rút ra ha. Đó. Rồi tháo 4 cái con ốc ở đây là được các bạn nhớ nha, khi tháo làm sao thì các bạn để lát nữa mình ráp vào y như vậy nhé. Đó, cái phần đèn thì nó vẫn còn nha các bạn, chỉ hư cái phần các bạn tháo 4 cái con ốc này ra, các bạn tháo luôn cái phần này nha thì mới mở ra được nha các bạn. Rồi các bạn tháo phần này ra luôn. Đấy, tháo luôn con ốc này. Đó, tháo hết ra nha các bạn. Thì ở trường hợp này nha các bạn, cái phần mà mạch để tạo ra cái dao động để cho cái bóng đèn sáng không hư. Đó, mình chỉ quan tâm đến cái phần mà cái nâng áp, phần này phần nâng áp nha các bạn. Thì đây nó có những cái con tụ này, các bạn nên xả điện trước nha. Đó, để trừ trường hợp mà nó còn điện nó sẽ giật nha các bạn. Thì ở đây là các bạn này, nó sẽ nâng cái áp lên là 4 con tụ này, thì mỗi con nó nâng lên như vậy nó khoảng tầm 600-700V nha các bạn. Đấy, 4 con tụ màu xanh này nó sẽ nâng áp lên. Thì có trường hợp nó hỏng tụ nha các bạn, mình sẽ kiểm tra. Còn như ở đây vì mình đã có kinh nghiệm mình sửa cái này rồi các bạn, thì có những trường hợp tụ các thứ không hư mà nó hư cái phần này nó chạm vô nhau. Mặc dù là các bạn thấy nó tách rời hết này, nó tách rời hết, nhưng mà khi các bạn đo nó vẫn thông nhau, tức là cái nhựa này nó dẫn điện. Trường hợp đó các bạn phải bỏ cái lá này đi nha các bạn, và các bạn sẽ phải thay. Thì bây giờ thì mình sẽ kiểm tra luôn là coi nó có bị chạm hai cái này không nha các bạn. Thì nếu mà gặp cái ban đó các bạn sửa thì dễ, nhưng mà cái cách làm nó sẽ lâu nha các bạn, tại vì mình sẽ phải đi lại cuốn lại cái lớp đó. Đây mình sẽ mở cái này ra luôn. Đó, mình sẽ rút ra được đó nha các bạn. Cái này thì không kể âm dương nha các bạn, mình để hướng nào cũng đều được hết. Đó, các bạn tận dụng lại cái này, lát nữa thì xong rồi các bạn có thể là tận dụng lại. Đó, trường hợp như thế này các bạn đo làm sao hai cái đầu này buộc nó phải không thông nha. Mình phải đo làm sao để nó không thông thì là được nha các bạn. Nó không thông nha, mình để lên 10 coi nó có thông gì không nha các bạn. Rồi mình để lên 100 ha, có thông rồi các bạn này. Các bạn nhìn đồng hồ này, đó các bạn thấy không, nhiều khi không có nghĩ là nó hư ha, mà nó lại hư cái vấn đề này. Đó, mình đã sửa cái dòng này, các bạn thấy là kim nó có nhảy lên này. Đó, và nếu mà để nhân cho 10 này, các bạn thấy nó lên kim rất là nhiều. Như vậy nhìn thì không thông, các cái sợi này nó cách nhau cả 5 ly nha các bạn, nhưng mà nó vẫn thông điện. Như vậy là cái nhựa này nó dẫn điện nha các bạn. Sau thời gian bụi bẩm hay là cái ẩm thấp nó làm cho cái nhựa này nó dẫn điện nha các bạn. Và khi nó dẫn điện như vậy thì nó đã tự tiêu tốn cái điện năng rồi, cho nên khi con muỗi vào đây nó sẽ không có nổ được con muỗi nha các bạn. Tức là năng lượng nó phải tích trữ sẵn ở đây, và khi con muỗi chạm vào thì nó mới nổ được. Thì ở trường hợp này thì nó đã tự chạm vào nhau rồi, nó tự dẫn điện, nó chạm vào nhau như thế thì không có nổ được muỗi nha các bạn. Năng lượng nó đã bị tiêu tốn hết. Bây giờ mình sẽ cần kiểm tra coi là cái nguồn của nó ra đã đủ chưa nha các bạn. Nếu mà cái nguồn nó ra đủ rồi thì cái phần nguồn này không có hư, mình chỉ xử lý cái phần này thôi ha. Bây giờ nha các bạn, mình sẽ để thang đo 1000 mà điện DC nha các bạn. Mình sẽ xem nó có nguồn nó có ra được số vôn đó không nha các bạn. Đó, các bạn làm lưu ý cẩn thận nhé, cái này nó sẽ giật ha. Thì bây giờ mình sẽ cắm điện nè. Đó, mình cắm điện ha, và các bạn để ý đồng hồ nhá, nó nhảy lên số bao nhiêu nha các bạn. Đó, lên tới 907V này các bạn này. Như vậy là cái phần nguồn này không có hư ha. Phần nguồn không có hư, mà mình sẽ chỉ xử lý cái phần lõi này, lõi nhôm này thôi nha các bạn.
Đó, nó lên tới cả 1000V ha. Sau 4 lần nâng áp nó sẽ lên được khoảng 1000V. Như vậy là cái phần nguồn còn ok nha các bạn. Thì các bạn nhớ nhá, xả cái phần này đi ha. Đó. Và cái phần khó nhất là cái phần mà làm cái này nè các bạn. Đó, các bạn phải tháo đèn này. Mình đã từng sửa một con như thế này rồi, nó khá là lâu đó các bạn, không đơn giản tí nào hết. Các bạn mình sẽ thay cái đoạn nhôm này nha các bạn, thay cái dây nhôm, và mình sẽ để giữ được cái khung này các bạn phải thay từng cọng nhé. Thì ở đây mình có cái loại nhôm này, dây nhôm này để uốn cây kiểng các bạn có thể mua cái loại này cũng khá rẻ, vài chục ngàn ha. Thì các bạn thấy này nó sẽ bự hơn nha các bạn, nó sẽ bự hơn chút xíu nhưng mà không sao ha, mình sẽ ít vòng hơn. Đó, các bạn đi thì các bạn thay từng cọng một nha các bạn. Đó, mình đã gỡ ra này, và các bạn nhớ nha, mình sẽ thay từng cọng một nha các bạn. Nó dính khá là chắc, ở trên này. Đó, khi các bạn thay thì các bạn thay từng cọng một. Đó, nó hàn vô luôn này, nó hàn vô nhựa luôn, thì cái này các bạn phải xử lý nó nha các bạn. Đó, các bạn giữ được cái khuôn này á, thì phải thay từng cọng. Đó, cái nhựa này trước đây mình đã xử lý bằng cái keo chống thấm, keo trong đó các bạn, mình xịt vô. Đấy, nhưng mà cái nhựa này nó vẫn không đảm bảo, cho nên mình phải dùng phương pháp này nha các bạn. Đó, các bạn cắt bỏ bớt đi. Các bạn cái phần này ha, nó còn dư, các bạn cứ để như vậy cho mình, để lát nếu mình có làm á, nó không có bị vướng vô nha các bạn, và nó không mất cái khuôn. Đó, các bạn cứ tháo ra từng cọng vậy cho mình, nó dính vô luôn trong cái nhựa này. Cái nhựa này chắc là nhựa tái chế các bạn, nó làm cho bị dẫn điện nha các bạn. Đó, các bạn thấy này, làm cái khâu này thì nó dễ nhưng mà nó lâu nha các bạn. Mình sẽ phải đi từ từ ha. Đó, đi lại cái khe cũ nha các bạn, đi lại cái khe cũ này. Đó, rồi trong khi đi dây này các bạn, thì mình phải để cho nó thẳng nhá. Đó, các bạn cứ đi vào cái khe cũ nha các bạn. Rồi khi làm xong cái dây này rồi á, thì các bạn mới đi lại cái dây còn lại ha, thì chắc chắn nó sẽ được nha. Thì mình đã từng sửa cái này rồi đó các bạn. Đó, khúc này nó sẽ hơi rối xíu, thì các bạn phải từ từ các bạn làm sẽ được ha. Đó, các bạn thấy nè, nó khá là khó làm đó nha các bạn. Thì mình làm đến đâu mình phải chấm hàn tới đó nha, để cho nó giữ cố định, chứ không là cái cây trống này nó bị móp vào nha các bạn. Đó, mình hàn lại để cho nó cố định ha, nó không có bị tụt cái dây này ra nữa nha các bạn. Đó, và mình sẽ đến đây thôi là mình ngưng ha. Đó, và đến cái chỗ này này các bạn này, gần mấy cái chỗ này các bạn này. Đó, dí hàn cho nó luôn. Rồi đến bây giờ khi đã được cái dây thứ nhất rồi nha các bạn, thì mình sẽ tiếp tục mình gỡ cái dây thứ hai ra. Đó, bây giờ các bạn thấy này, nếu như mình gỡ hết một lúc á, là các bạn sẽ không giữ được vị trí ngay như thế này đâu nha các bạn. Hoặc là mình nghĩ cái dây nhôm này các bạn nó kém chất lượng á, dây hàng rẻ tiền là lấy đâu ra dây xịn được không các bạn. Đó, mình cắt luôn này cho nó gọn ha. Sau một hồi thì mình đã làm được. Tất nhiên là nó không có đẹp như nguyên thủy đâu các bạn, phải hàn lại này các bạn này. Đó, bây giờ mình sẽ test kiểm tra, nếu như mà nó không thông nữa là ok nha các bạn. Đó, mình sẽ để đồng hồ đây ha, mình để nhân 10 nha các bạn, để cho đo nó nhạy hơn ha. Rồi nếu mà nó không thông á là sẽ được nha, còn nó thông là thôi nha các bạn. Các bạn thấy nó không thông nè, dính tay vô là nó đã thông rồi các bạn này. Bây giờ mình phải không có bỏ tay mình vô ha. Đó, các bạn thấy nó không có thông, kim nó không có nhảy là ok ha. Đó, thì bây giờ mình sẽ gắn trở lại thôi nha các bạn, mình sẽ gắn trở lại là được ha. Đó, hồi nãy mình có tận dụng lại á cái nút này.
Đó, các bạn bấm này, mình không có đồ bấm cốt, các bạn lấy kìm bấm cũng được nha các bạn. Đó là chắc này ha. Trên này cũng vậy nè các bạn. Đó, rồi các bạn bấm lại ha. Đó, chắc chắn rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm điện và test thử nha. Đó, bây giờ nó đã sáng rồi nè, và mình test thử ha. Đó, nó đã đánh lửa này các bạn này. Nè. Đó, các bạn thấy nè. Vậy là được rồi nha các bạn. Đó, ok rồi ha. Này do cái phích cắm nha. Đó, ok rồi ha các bạn. Rồi mình hy vọng là sau video này các bạn có thể tự sửa được cái đèn bắt muỗi tại nhà nhé. Mình chúc các bạn thành công. Xin chào tạm biệt các bạn.